Hello, xin chào tất cả các bạn đến với kênh của DN Gaming. Ở trong video ngày hôm nay thì mình sẽ nói về 13 chỉ số cơ bản của các con tướng trong Idle Heroes. Bởi vì trong thời gian vừa qua thì mình nhận được khá là nhiều câu hỏi mà toàn là về những cái chỉ số của các con tướng, ví dụ như là Holy Dam hay là Armor Break hay là Reduce Dam, vân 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 vân. Thì ở trong video ngày hôm nay thì mình sẽ giải thích cho các bạn mới chơi một cách ngắn gọn nhất và dễ hiểu nhất. Thế nên là mình hy vọng những bạn nào đang xem video này của mình thì hãy xem hết nó. Bởi vì có thể sẽ có những điều mà bạn chưa biết đến. Hiện tại thì mình đã chuẩn bị sẵn một con tướng là con Aspen. Thì mình sẽ giải thích từ đầu đến cuối, từ cái mục Attack cho đến Holy Dam các bạn nhé. Hôm nay thì không có nhạc nền các bạn ạ. Bởi vì mình nghĩ là có nhạc nền thì nó sẽ rất là mất tập trung cho cái video ngày hôm nay. Bởi vì video ngày hôm nay sẽ chỉ là nói và tính ra được những cái công thức của những cái chỉ số này thôi. Thế nên là các bạn hãy để ý giúp mình nhá. Hãy nghe thật là kỹ. Tại vì mình sợ là các bạn sẽ không hiểu đối với một vài chỉ số. Thì vì mình sẽ đưa ra công thức. Và các bạn cũng đừng quên bật cái Việt Sáp lên. Bởi vì ngày hôm nay thì mình sẽ làm thêm cái Việt Sáp cho những cái công thức mà nó sẽ là phức tạp đối với những cái chỉ số khác. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu từ cái mục attack nhé. Chỉ số attack này các bạn có thể hiểu nó là chỉ số tấn công của một con tướng. Cái chỉ số này càng cao thì con tướng của bạn gây đam càng cao, còn nó thấp thì các bạn sẽ gây đam ra càng thấp. Cái chỉ số thứ hai là HP. Các bạn có thể hiểu HP nó là máu. Máu của một con tướng tăng hay là giảm thì còn tùy thuộc vào mức sát thương của bên địch gây ra cho bạn. Đơn giản vậy thôi. Cái chỉ số thứ ba là armor, hay còn gọi là giáp. Cái giáp này cái giáp này sẽ giảm sát thương mà bên địch gây ra cho tướng bên bạn. Tổng cộng có 4 loại sát thương mà giáp của bạn có thể giảm. Là thứ nhất là từ đòn đánh thường này, basic attack. 2 là từ skill dam. 3 là từ dot damage. Và 4 là từ những skill bị động. Mình sẽ giải thích thêm cái dot damage là như thế nào. Đối với cái dot damage cho những bạn mới chơi mà không hiểu thì dot damage là nó thuộc như chẳng hạn như là bị bỏng, bị độc hay là bị chảy máu. Tiếng Anh của nó cho nó dễ hiểu thì các bạn là chẳng hạn như burn hay là poison hay là bleeding thì đấy là dot damage. Thế là tổng cộng 4 loại sát thương này cái giáp của bạn có thể giảm các bạn nhé. Cái chỉ số thứ tư là chỉ số tốc độ là speed. Ở cái speed này các bạn lưu ý cho mình nếu tướng của bạn và tướng bên địch có chỉ số tốc độ bằng nhau thì cái người tấn công, người khiêu khích, người tấn công thì sẽ là người ra đòn trước, kể cả là nó có bằng nhau đi chăng nữa. Còn riêng trong team của bạn, nếu như hai tướng của bạn có chỉ số tốc độ bằng nhau thì tướng nào xếp trước sẽ được đánh trước, tướng nào xếp sau sẽ được đánh sau. Chúng ta sẽ qua mục số 5, đó là skill dam. Skill dam hay còn gọi là sát thương kỹ năng. Cái sát thương kỹ năng này sẽ được cộng thêm vào hai cái loại sát thương. Một là loại sát thương là dot damage như mình vừa giải thích là burn, poison hay là bleeding. Và cái loại sát thương thứ hai là loại sát thương thuần. Cái sát thương thuần này mình gọi là sao? Tại vì nó là một cái sát thương gây ra một loại sát thương đơn giản là sát thương thôi, chứ nó không có cái gì bổ sung vào như kiểu đốt damage hay là vân vân những loại khác, nó là chỉ là thuần sát thương. Thì cái skill dam này sẽ được cộng thêm vào hai cái loại sát thương đấy bạn nhé, chứ không riêng gì một loại sát thương. Chỉ số thứ 6 và thứ 7 đó chính là precision và block. Mình sẽ giải thích hai chỉ số này cùng một lúc. Precision là độ chính xác và block là chặn. Vậy các bạn có thể hiểu đơn thuần là 1% độ chính xác sẽ bằng 1% block, nó sẽ là 1/1. Độ chính xác này nó cũng có thể quy ra là sát thương được. Ví dụ như 1% độ chính xác các bạn sẽ có 0,3% sát thương. Và một con tướng sẽ chỉ đạt được maximum là 150% độ chính xác, tương đương với việc là bạn sẽ có 45% sát thương. Còn nói riêng về block nếu như các bạn chặn, có nghĩa là block, các bạn chặn thành công đòn đánh của đối phương,
thì tướng của bạn sẽ được giảm 0,7% đam trên một block. Và cái phần trăm block này nó sẽ không có giới hạn các bạn nha. Các bạn có thể đạt được đến 1000 cũng được. Đó, có nghĩa là nếu như các bạn có 100% block thì lượng đam của bạn sẽ được giảm là 70% đam. Ok, mình khát nước qua các bạn ạ. Làm cái bài này thật sự là khát nước và hại não. Chúng ta sẽ tiếp tục qua mục số 8 và mục số 9, đó là crit và crit đam. Mình cũng sẽ nói hai cái chỉ số này cùng một lúc. Thứ nhất này, crit là tỷ lệ ra đòn đánh chí mạng. Các bạn nhớ lại cho mình này. Crit là tỷ lệ ra đòn đánh chí mạng. Và crit đam là lượng sát thương chí mạng được gây thêm. Nếu crit của các bạn là 100% thì đòn đánh thường hay skill của các bạn sẽ chí mạng là 100%. Đó. Và nếu đòn đánh thường của bạn không có crit thì tướng bên địch sẽ được tăng 10 energy, có nghĩa là 10% nộ các bạn ạ. 10 nộ chứ quên mất. Và nếu có crit thì bên địch sẽ được tăng 20 nộ, 20 energy. Hai cái khác nhau các bạn nhá. Bạn nên nhớ là đòn đánh của các bạn tăng 10% nộ cho đối phương, đấy là đòn đánh không crit. Và nếu như đòn đánh của bạn có crit thì bên địch sẽ được tăng 20 energy. Còn về crit đam thì ví dụ như con Aspen này gây đam bằng 100 đam đi. Các bạn sẽ không để ý đến chỉ số nữa nhá. Bây giờ mình bỏ qua chỉ số này, các bạn có thể nhìn Việt sắp này. Ví dụ như con Aspen này gây đam bằng 100 đam cộng với chỉ số crit đam của nó coi như là 0% đi, thì cái lượng đam của con Aspen gây ra với cái công thức như sau này. Các bạn sẽ để ý đến công thức nhá. 100 đam nhân với mở ngoặc này 1,5 cộng 2 nhân 0. Cái 0 đấy là 0% crit đam, đóng ngoặc bằng 150 đam. Đó là lượng đam của con Aspen sẽ gây ra nếu đòn đánh đấy có crit thì nó sẽ là 150 đam. Vậy nếu như Aspen của mình sẽ gây đam bằng 100 đam cộng với chỉ số crit đam là 150% đam đi. 150% crit đam đi. Thì cái lượng đam của con Aspen này nó sẽ gây ra với công thức như sau. Các bạn để ý này. 100 đam nhân với 1,5 cộng 2 nhân với 1,5. Thì cái 1,5 cuối cùng ấy nó là 150% crit đam. Đó, đóng ngoặc. Tổng lượng đam của con Aspen nó sẽ gây ra là 450 đam. Đó là lượng đam là 100 đam cộng với 150% crit đam thì nó là 450 đam các bạn nhé. Bây giờ có thể mình sẽ nói hơi lắp bắp tại vì mình khát nước qua, các bạn đã thông cảm cho mình. Và cái chỉ số 150% crit đam này cũng là cái chỉ số, cái con số maximum mà các bạn có thể đạt được trong game. Nếu như mình nói đến phần này thì một số bạn khác sẽ đặt ra vấn đề là tại sao ở video Scare của mình đã nói là chỉ số maximum các bạn đạt được trong game crit đam là 140% chứ không phải là 150%. Thì bản thân mình đã test con Scare là mình chỉ nhận được maximum của nó là 140% crit đam. Thế nhưng mà không hiểu sao khi mình đặt ra cái câu hỏi cho cái nhà phát hành game cũng như là bộ phận hỗ trợ thì họ nói là 150% chứ không phải là 140%. Thì hôm nay thì mình cứ cho là nó là 150% crit đam thì các bạn ạ. Ok, thế là các bạn có thể hiểu là trong game này đối với một con tướng thì các bạn có thể đạt được 150% crit đam. Hơn thì các bạn cũng sẽ không được tính là vào đam đâu. Ok, bây giờ chúng ta sẽ qua đến mục là Armor Break, có nghĩa là phá giáp. Ở cái mục này thì mình sẽ không đưa ra phép tính vì nó cũng khá là đơn giản. Các bạn có thể hiểu là nếu như các bạn đạt được là ví dụ như là các bạn có thể đạt được là 100% Armor Break đi, thì cái lượng đam của bạn gây ra là 100 đam cộng với 100% phá giáp thì tương đương với việc đam đó sẽ được tính thẳng vào máu của đối phương mà không cần quan tâm đến việc giáp của đối phương là bao nhiêu. Đó, các bạn có thể đơn thuần hiểu là như vậy. Còn vì sao các bạn đang thấy con Aspen của mình có 150% Armor Break thì mình cũng
thật sự là mình cũng chẳng hiểu vì sao. Tại vì mình cũng đặt cái câu hỏi này cho DH Game. Mình bảo là một con tướng mà đã đạt đến 100% armor break, mà đã đam thẳng vào máu của đối phương, thì 150% armor break để làm gì? Thì DH Game nó có trả lời thẳng với mình là maximum armor break là 100%, là các bạn đã có thể bỏ qua được giáp đối phương rồi. Thì các bạn có thể hiểu đơn thuần là như vậy đi. Chỉ số thứ 11 là chỉ số Control Immunity, có nghĩa là kháng CC. Ở cái chỉ số này thì mình nghĩ là mình cũng sẽ không đưa ra phép tính làm gì. Các bạn có thể đơn thuần hiểu là cái chỉ số phần trăm này càng cao thì tỷ lệ kháng lại CC của tướng bên địch gây ra cho bên bạn nó cũng sẽ cao. Và nếu như các bạn muốn biết phép tính như thế nào thì mình sẽ để trong mô tả video ngày hôm nay thì một cái link về bài viết, không phải, một cái link về cái video hướng dẫn về GUI Tech mà mình đã từng làm rồi. Thì các bạn ấn vào đấy để tham khảo lại cái video đấy. Ở trong video đấy mình có nói về cái phép tính kháng lại CC, thì các bạn có thể tham khảo lại. Chỉ số thứ 12 là damage reduce dam, có nghĩa là giảm bớt lượng đam nhận vào. Và nó sẽ được tính như sau này. Ví dụ như đam bên địch gây ra cho con Aspen của mình là 100 đam đi nhá. Các bạn cứ hiểu là con tướng bên địch gây cho con Aspen bên mình là 100 đam, và con Aspen của mình đang có hiện tại là 5% reduce đam. Đấy, có nghĩa là cái lượng đam của con Aspen của mình sẽ chỉ nhận là 95 đam thôi, bởi vì 100% đam là 100 rồi, 100 đam là 100% đam, đúng không các bạn? Mà giảm 5% thì chỉ còn 95. Đó, các bạn đơn thuần có thể hiểu là như vậy. Cái gì nhỉ? Và cái lượng reduce dam này nó có giới hạn của nó các bạn nhé. Hình như là mình nhớ không nhầm là 75% cho reduce dam, có nghĩa là các bạn chỉ giảm maximum cho một con tướng có thể giảm được là 75% thôi, chứ không thể nào giảm được hơn. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến mục Holy Dam. Cái mục cuối cùng Holy Dam là mình nhận được rất là nhiều câu hỏi về cái mục này. Holy Dam là gì anh ơi? Holy Dam là gì? Thì ngày hôm nay thì bây giờ cái mục quan trọng nhất là Holy Dam đây. Holy Dam hay người ta còn gọi là sát thương thần, sát thương thần thánh các bạn nhé. Nhưng các bạn lưu ý cho mình một điều là cái sát thương thần này sẽ được sử dụng cho tất cả các hệ, chứ không riêng gì hệ Dark và hệ Light. Có nghĩa là hệ lửa, hệ lá, hệ sọ và hệ pháo đài, thì tất cả các loại hệ đấy các bạn có thể dùng Holy Dam. Và tại sao người ta gọi là Holy Dam? Tại sao người ta gọi là sát thương thần chứ không phải là sát thương bình thường? Thì vì những cái sát thương bình thường ấy sẽ không thể nào bỏ qua giáp của đối phương được. Giáp của đối phương vẫn giảm được những cái sát thương bình thường. Nhưng cái sát thương thần này, hay còn gọi là Holy Dam, như mình đã nói, thì nó hoàn toàn có thể bỏ qua giáp của đối phương. Và khi các bạn có 1% Holy Dam, có 1% sát thương thần thánh, thì nó sẽ quy ra tương đương với việc là các bạn sẽ có 0,7 sát thương thường. Con Aspen này nó không có Holy Dam. Bây giờ mình sẽ qua con Aida đi. Ok. Và như các bạn đã thấy, con Aida của mình đang có 100% Holy Dam, thì tương đương với việc mình sẽ có thêm 70% sát thương thường mà có thể bỏ qua giáp của mục tiêu các bạn nhé. Mình chỉ là quy ra 100% Holy Dam là 70% sát thương thường có thể bỏ qua giáp của đối phương. Thì mình sẽ đưa ra một phép tính nha, cho các bạn dễ hiểu hơn. Ví dụ như lượng đam của mình gây ra cho bên team địch, con tướng bên team địch là 100 đam, thì các bạn sẽ nhìn cái phép tính như sau này. 100 đam nhân với mở ngoặc 1 trừ 0. Cái 1 trừ 0 đây là cái phép tính là không giáp các bạn nhá. Tại vì ở trong cái phép tính này mình phải tính không giáp để cho các bạn hiểu. 100 đam nhân với mở ngoặc 1 trừ 0 cộng 0,7 nhân 1. 0,7 nhân 1 là 70% Holy Dam, 70% sát thương chứ mình quên mất. 0,7 nhân 1 là 100% Holy Dam bằng 0,70% sát thương. Đóng ngoặc thì cái lượng đam của bạn sẽ gây ra là 170 đam. Và cũng tương tự như vậy, nếu như lượng đam của bạn là 1 triệu đi cho nó thực tế,
thì 1 triệu đam của bạn sẽ nhân với như này, mở ngoặc 1 trừ 0 cộng 0,7 nhân 1 đóng ngoặc bằng 1.700.000 đam. Đó là khi các bạn có lượng đam là 1 triệu đam và kèm theo 100% holy đam, tương đương với việc 70% sát thương thường, thì lượng sát thương gây ra của bạn tổng là 1.700.000 đam. Mình mệt quá các bạn ạ. Ok, đó là chỉ số thứ 13 và cũng chỉ là chỉ số cuối cùng. Đó là những cái thông tin cơ bản nhất mà mình nghĩ là các bạn nên biết. Và mình muốn bổ sung thêm một vài điều quan trọng nữa là giữa Holy Dam và Armor Break đi. Tại vì đợt vừa rồi cũng gây ra nhiều tranh cãi về cái con là Asmorer. Có nghĩa là một vài bạn đặt ra câu hỏi là Asmorer đã có Holy Dam thì có thể Armor Break thì cũng như không. Thì mình sẽ trả lời câu hỏi của bạn như sau này. Thứ nhất là hai chỉ số này không có liên quan đến nhau. Holy Dam là sát thương thần và Armor Break là phá giáp. Hai cái này nó không có liên kết với nhau các bạn ạ, nó sẽ được tính riêng với nhau. Thứ hai là Holy Dam, nó được gọi là sát thương thần. Cái sát thương này có thể bỏ qua giáp của đối phương, nhưng nếu đối phương block thành công, có nghĩa là chặn đòn đánh này thành công, thì cái lượng sát thương thần này vẫn sẽ bị giảm như thường các bạn nhé. Đó, có nghĩa là vẫn sẽ bị giảm bởi block. Nó đi qua giáp nhưng mà vẫn sẽ bị chặn bởi block. Đó là mình cũng không hiểu tại sao Holy Dam mà block vẫn thành công được thì chịu. Thế nhưng mà đấy là việc của DH Game, mình chơi thì mình vẫn cứ chơi thôi các bạn ạ. Đó là tất cả là 13 chỉ số và những cái vấn đề bổ sung thêm mà mình muốn chia sẻ cho các bạn trong video ngày hôm nay. Khi mình làm xong video này thì chắc là mình cũng khát khô họng. Mình hy vọng là những cái thông tin này sẽ bổ ích cho các bạn, cũng sẽ trả lời được cho những bạn mới chơi hay là đang chơi những cái chỉ số như các bạn đã chưa biết đến. Chắc là cũng hết thôi, mình cũng sẽ kết thúc video tại đây. Hy vọng video này sẽ giúp ích cho các bạn rất là nhiều. Thế nên là cũng đừng quên để lại cho mình một sub. Mình cũng đã rất là cố gắng rồi các bạn ạ. Xin cảm ơn tất cả bạn đã theo dõi video này của mình và xin hẹn gặp các bạn ở những video clip sau.